quà của bố, bố đi câu về, không một lần nào là chúng tôi không có quà. Mở thúng câu ra là cả một thế giới dưới nước, cà cuống, niềng niễng đực, niềng niễng cái, bò nhộn nhạo, hoa sen đỏ, nhị sen vàng, tỏa hương thơm lừng, những con cá sộp, cá chuối quẫy tóe nước, mắt thao láo. Bố đi cắt tóc về, cũng không lần nào chúng tôi không có quà. Mở hòm dụng cụ ra là cả một thế giới mặt đất, con sập sành, con muỗm to xù, mốc thách, ngó ngoáy. Hấp dẫn nhất là những con dế lạo xạo trong các vỏ bao diêm, toàn dế đực, cánh xoăn, gáy vang nhà và chọi nhau phải biết. Quà của bố làm anh em tôi giàu quá.